Xin chào các bạn, đây là món bánh flan mình mới vừa làm xong. Thức bánh flan này mình sử dụng trứng gà nguyên trứng và chỉ có 3 nguyên liệu thôi, đó là trứng gà, sữa đặc và sữa tươi. Mặc dù mình sử dụng trứng gà nguyên trứng không bỏ lòng trắng nhưng bánh vẫn rất là mềm mịn và ngon. Cùng vào bếp với mình nhé. Hôm nay nhà mình có một ít trứng gà ta rất là tươi ngon nên mình sẽ sử dụng để làm bánh flan luôn. Trong công thức này mình sử dụng 8 trứng gà ta. Nếu không có trứng gà ta, bạn hoàn toàn có thể sử dụng trứng gà công nghiệp. Nếu sử dụng trứng lớn thì mình sẽ sử dụng 4 trứng, còn nếu trứng cỡ trung bình thì mình sử dụng khoảng tầm 5 trứng. Chi tiết định lượng mình sẽ ghi ở phần mô tả hoặc bạn có thể vào xem thêm trong website happykitchenvn.com. Ở đây mình sẽ nói sơ qua về cách mà mình đưa ra công thức để các bạn có thể hoàn toàn chủ động và sáng tạo khi làm bánh flan. Để ra được thành phẩm là chiếc bánh flan có độ mềm mịn núng nính giống như là chiếc bánh ban đầu clip bạn đã xem thì chúng ta sẽ định lượng như sau. Tổng khối lượng chất lỏng sử dụng sẽ bằng 2,3 đến 2,5 lần tổng khối lượng trứng bao gồm lòng đỏ và lòng trắng. Và lượng đường tương đối trong công thức sẽ là 10% tổng khối lượng các nguyên liệu còn lại. Ví dụ ở đây mình có 8 trứng gà ta là 215g. Như vậy mình sử dụng công thức trung bình 2.4 thì lượng chất lỏng mình cần là 515g. Và trong 515g đó thì mình sẽ sử dụng 2 bịch sữa tươi Vinamilk là 220g nhân cho 2 là 440g. Với 75g còn lại thì mình sẽ sử dụng 150g sữa đặc có đường. Trong sữa đặc có đường, lượng đường chiếm 50% công thức, do đó suy ra thì với 150g sữa đặc thì mình sẽ có được 75g sữa và 75g đường. Ngoài ra nếu không có sữa đặc thì bạn có thể hoàn toàn thay thế 75g chất lỏng còn lại bằng 75g sữa tươi và 75g đường để tạo ngọt. Đây là phần trứng sau khi đập xong thì mình sẽ quậy tan. Tiếp theo mình sẽ cho sữa đặc và sữa tươi vào nồi và đem lên bếp đun cho đến khi ấm nóng. Với cách tính toán nguyên liệu khi nãy mình đã nói thì các bạn hoàn toàn có thể chủ động trong phần chất lỏng này để tạo hương vị cho bánh. Bạn có thể sử dụng lá dứa để thành bánh flan lá dứa, hoặc là thay sữa tươi bằng sữa dâu hoặc là sữa cacao thành bánh flan cacao, bánh flan dâu. Ngoài ra nếu muốn tăng độ béo, bạn có thể thay 20 đến 40% lượng sữa này thành whipping cream hoặc là nước cốt dừa. Hoặc bạn có thể sử dụng cả whipping cream và nước cốt dừa để tạo ra một món bánh flan rất là thú vị, một món của riêng bạn. Khi đun phần sữa này thì các bạn nên khuấy để thứ nhất là cho phần sữa đặc tan ra, thứ hai là khi sữa nóng thì sẽ tạo phần ván ở trên bề mặt. Mình quậy như thế này thì phần ván nó sẽ không tạo thành. Ở một số clip hướng dẫn bạn sẽ thấy là người ta sẽ cho trứng trực tiếp vào phần chất lỏng sữa này luôn. Tuy nhiên trong các sách mà mình đọc thì người ta hướng dẫn làm phần bánh flan này theo phương pháp custard, có nghĩa là sẽ đun ấm phần sữa này và cho vào phần trứng, sau đó rót ngược phần hỗn hợp đó vào hỗn hợp sữa. Làm như vậy thì sẽ hạn chế được phần tanh của mùi trứng. Khi bạn thấy hỗn hợp trứng của bạn đã bắt đầu bốc khói nhưng không sôi nhé, thì chúng ta sẽ rót 1/2 phần hỗn hợp này vào hỗn hợp trứng đã đánh tan. Chúng ta sẽ rót từ từ và vừa rót vào vừa khuấy nhẹ phần trứng để hạn chế phần trứng này bị chín. Chúng ta sẽ khuấy nhẹ tay để không tạo quá nhiều bọt. Khi thấy phần hỗn hợp trứng và sữa này đã tan với nhau, chỉ còn ít lần cận trứng, thì chúng ta sẽ rót ngược lại qua một cái rây vào nồi sữa. Đoạn này hơi tốn công một tí nhưng mình khuyên bạn là nên làm, bởi vì chúng ta sẽ loại bỏ được phần lòng trắng trứng không tan hẳn.
Nếu cứ thế chúng ta cho vào luôn thì có khả năng phần lòng trắng trứng chưa tan, khi hấp lên nó sẽ tạo thành mùi tanh và một vệt trứng trắng trong bánh flan của mình. Biết lòng trắng trứng không thể tan được thì các bạn cứ bỏ đi nhé. Bây giờ chúng ta sẽ khuấy đều hỗn hợp một lần nữa và cho một ít vani vào. Sau đó mình sẽ cho phần hỗn hợp này vào phần ca để dễ rót vào các khuôn hơn. Tiếp theo mình sẽ cho khoảng 6 đến 8 muỗng đường vào nồi để làm phần caramel cho bánh flan. Với phần định lượng này thì bạn có thể làm được 8 cho đến 10 cái bánh flan trong cái khuôn mà thường chúng ta thấy người ta hay bán á. Khi đường bắt đầu tan thì chúng ta sẽ cầm cái nồi lên và lắc đều để cho đường này nó tan đều ra. Các bạn có thấy đường nó hơi vàng vậy thì cũng đừng có hoảng quá. Đường sẽ tiếp tục tan và sẽ không quá khét nếu như các bạn lắc cái nồi như thế này. Đây là cách làm caramel khô chỉ đun đường thôi để dễ kiểm soát. Tuy nhiên nếu bạn quen cách đun đường và nước thì cứ làm theo cách đó nha. Khi hỗn hợp đường đã đạt màu như chúng ta mong muốn thì ngay lập tức bạn nhấc nồi ra khỏi bếp nhé. Sau đó hoặc là bạn nhúng ngay cái đít nồi này vào một cái thau nước lạnh để ngưng cái việc đường bị cháy, hoặc là cho một ít nước vào hỗn hợp caramel này. Đó, hỗn hợp caramel này sẽ loãng ra và giúp bạn dễ chế vào khuôn hơn. Bây giờ mình sẽ rót phần caramel này vào các khuôn. Nhà mình có 2 em bé, một em bé đã ăn được ngọt nhiều và một em bé mới có 1 tuổi chưa ăn được đồ ngọt, cho nên mình sẽ không cho caramel vào khuôn bánh flan của em bé đó. Và sau đó thì mình rót phần hỗn hợp trứng sữa vào khuôn bánh flan. Nếu không có khuôn nhựa như của mình thì hoàn toàn bạn có thể sử dụng chén hoặc là ly thủy tinh. Những vật dụng nào có thể chịu nhiệt khi hấp thì chúng ta có thể sử dụng được. Và nếu vật dụng đó có nắp thì càng tốt, còn nếu không có nắp thì bạn có thể sử dụng một cái khăn để mà đậy lót ở phía dưới cái nắp khi hấp. Như vậy nước sẽ không nhiễu trực tiếp vào bánh flan, làm cho bánh flan bị loãng ra và bị xấu. Thấy caramel có nổi lên như thế này bạn đừng lo nhé. Khi nướng thì caramel sẽ lặn xuống dưới, không có hòa tan vào bánh flan đâu. Ở đây mình có nắp cho nên mình sẽ đậy nắp các hộp bánh flan này lại. Tuy nhiên bạn nhớ chừa một cái hộp bánh flan đầy nắp hờ thôi, không có gài chặt, để mình có thể thử khi mà hấp bánh flan xem đạt hay chưa nhé. Cái bánh flan này có bọt khí nè, mình sẽ múc nó ra, bởi vì khi hấp thì nó sẽ vỡ ra làm cái mặt bánh flan không được đẹp. Thức bánh flan này bạn có thể hấp hoặc là nướng đều được, nhưng nếu nướng hãy sử dụng khuôn có thể chịu nhiệt nhé. Khi nước đã sôi ùn ùn thì chúng ta sẽ cho bánh flan vào để hấp, và sau đó chúng ta sẽ hạ nhiệt độ xuống để cho phần nước này sôi liu riu thôi. Nếu phần nước này sôi quá mạnh thì sẽ có khả năng làm cho bánh flan bên trong của bạn bị rỗ, không còn mịn màng nữa. Khuôn của bạn không có nắp thì nhớ nhé, hãy bọc một cái khăn ở phía dưới nắp để tránh nước chảy trực tiếp vào bánh flan. Sau 15 phút hấp thì mình sẽ kiểm tra xem phần bánh flan này đã chín chưa. Mình sử dụng một cây tăm và xiên vào phần bánh flan đã hấp. Các bạn sẽ thấy là phần tăm này không sạch hoàn toàn mà sẽ dính một phần bánh flan trên đó. Tuy nhiên khi chúng ta rút tăm ra khỏi bánh thì phần sẽ không có phần chất lỏng tươm ra ở cái vệt chúng ta xiên này, và đồng thời cái mặt bánh flan vẫn còn rung rinh. Như vậy là bánh flan đã chín rồi. Chúng ta nên tắt bếp và lấy flan ra khỏi nồi. Đây là phần bánh flan mà ngay sau khi mình mang ra khỏi nồi nè, để cho các bạn thấy là phần flan tuy nó mềm nhưng mà hoàn toàn chín. Em bé nhà mình háo hức cho nên mình cho nó thử một miếng luôn.
Phần bánh flan này sau khi mà để nguội thì chúng ta sẽ đậy nắp và để vào trong tủ mát để cho bánh flan lạnh, trút khuôn ra ăn thì sẽ ngon hơn. Đây, một lần nữa mình cho các bạn thấy độ núng nính của bánh flan hấp dẫn này. Chúng ta không cần phải bỏ bớt cái lòng trắng trứng ra rồi không biết làm gì với phần lòng trắng trứng đó, rất là phí. Các bạn thử ngay với công thức này nhé. Chúc các bạn thành công.